Xin chào các bạn. Hôm nay mình lại tiếp tục làm một món ăn mới nữa. Đó chính là món chân giò kho với nước tương xả ớt. Cái món này là cực kỳ đúng gu luôn của những người gọi là hội những người thích gặm xương á. Và cũng là một món rất là tốn cơm ha. Mình cho vô trong đây là một ít giấm và ngâm khoảng 10 phút để nó khử bớt cái mùi tanh của chân giò. Bước làm xào tiếp theo á là mình sẽ trụng sơ chân giò qua nước gừng. Tiếp theo á là mình sẽ cắt một ít sả để ướp thịt. Các bạn có thể cắt đơn giản giống như mình ha, cắt xéo vậy thôi, hoặc là đập dập ra cũng được. Và mình cũng băm nhuyễn một ít để lát nữa mình phi lên cho nó thơm ha. Đây là phần chuẩn bị gia vị ướp thịt của mình nha các bạn. Mình sẽ cho vô trong đây là nửa muỗng hạt nêm nè, 5 muỗng nước tương ha. Rồi 2 muỗng dầu hào. Và cuối cùng là 2 muỗng siro bắp. Rồi cho xả vô luôn. Chưa gì là mình đã thấy cái mùi nước tương nó nồng lên nè, rất là thơm. Và mình sẽ ướp thịt ít nhất là 2 tiếng nha các bạn. Và nếu như các bạn không có thời gian á, thì mình ướp trên nửa tiếng cũng được thôi. Rồi vì nó lúc đó nó chưa có ngấm lắm. Mình cũng băm một ít tỏi và hành tím nữa để phi chung với sả cho nó thơm ha. Bây giờ là tới giai đoạn kho nè các bạn. Mình cho vô trong đây là 1,5 muỗng đường thốt nốt để tạo màu cho món kho này ha. Cái mùi sả công nhận là nó thơm ơi là thơm luôn. Khi mà đường chuyển sang cái màu nâu cánh gián như thế này nè, mình sẽ cho chân giò vô ha. Mình chở cho các cái mặt nó săn lại hết rồi á, rồi mình mới bỏ nước vô nha các bạn. Khoảng 10 đến 15 phút á, thì mình sẽ dỡ nắp ra và mình chở mặt lại một lần để cho nó chín đều. Hồi nãy giờ mình kho là cũng gần 1 tiếng rồi đó các bạn. Và bây giờ cái món chân giò của mình nó lên màu rất là đẹp. Và thịt nó cũng mềm rượu hết rồi ha. Mình sẽ múc ra và ăn chung với cơm. Mình thấy cái móng chân giò heo này nó đã rất là mềm luôn các bạn. Mình đâm vô nên nó xuyên qua luôn. Nó xuyên qua luôn nè. Nè, sẽ ăn miếng này đi anh. Móng giò 100% móng giò. Mời các bạn. Thịt mềm, rất là mềm luôn các bạn. Cái da nó dẻo, quá béo luôn. Món ăn này thì làm nó hơi cầu kỳ và nó tốn thời gian một chút xíu các bạn. Nhưng mà bù lại mình sẽ có một cái món ăn rất là hao cơm luôn. Nhất là những cái lúc mà trời mưa. Ôi, ăn cái món này thì còn gì bằng nữa. Tụi mình xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hy vọng là các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ tụi mình trong những video tiếp theo ha. Bye bye.